Tiêm lắm mày à. Thailand, Bangzone, Village. Bắn lòm đấy. Hello, ako toy về. Ala na ito lo man ka abung ba kan na lo lo ala ni bangin sa abung ni abung man ni bangin. An mani trong in thì lồng thôn sới lo kang chon lo man kan ga nam. Lo